Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Vậy là chỉ còn ít giờ nữa thôi, chúng ta sẽ bắt đầu đón một năm mới, một năm 2023 hứa hẹn chắc chỉ có đầy biến động hơn chứ không kém. Tuy không phải là cái Tết lớn nhất của người Việt Nam chúng ta bởi vì chúng ta ăn Tết theo lịch âm, tuy nhiên đây chính là một cái Tết lớn nhất của một phương Tây tập thể, nơi mà giới tinh hoa của châu Âu sẽ ngồi lại tổng kết những gì họ đã làm được trong năm cũ để mà nói với những công dân của mình, qua đó cũng hứa hẹn thêm những điều mới mẻ trong năm tới, năm 2023. Tôi rất mong chờ bài phát biểu của Tổng thống Vladimir Putin. Tuy nhiên, chắc có lẽ phải khoảng 12 giờ chuông điểm đêm nay, giao thoa giữa năm cũ và năm mới. Vì vậy, chúng ta chắc chắn phải đợi đến ngày mai mới biết được những lời phát biểu của Tổng thống Putin tổng kết năm 2022 và nói về những kế hoạch sắp tới của năm 2023. Ông ấy chưa nói, nhưng đã có rất nhiều giới tinh hoa của Liên minh châu nói, điển hình nhất là nước Đức, một đầu tàu kinh tế của EU. Tôi nghĩ rằng có lẽ những người dân Đức sau khi nghe xong những lời phát biểu này, tâm trạng của bọn họ chắc sẽ rất khó tả, cạn lời, chua chát, bực tức, khó chịu, chắc chắn là muốn chửi thề vài câu. Vậy bọn họ có suy nghĩ như nào thì chúng ta cứ xem xong bài phát biểu của Thủ tướng Đức Olaf Scholz thì tôi sẽ trích đoạn những suy nghĩ của bọn họ cho các bạn được biết nhé. Trong bài phát biểu năm mới, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã kêu gọi những công dân Đức bắt đầu một năm mới với sự tự tin và tràn đầy năng lượng. Đức đã thể hiện sự đoàn kết và sức mạnh chưa từng có của mình. Ông cũng mong muốn điều này vào năm 2023, người dân nên tiếp tục tiết kiệm năng lượng. Thật là chua chát mà, ngay từ đầu diễn văn chúc mừng năm mới, ông ấy đã phải kêu gọi những người dân tiết kiệm năng lượng hơn cho năm 2023, bằng sự đoàn kết và sức mạnh nội tại của chính bản thân mỗi người. Nghe thì có vẻ mỹ miều lắm, nhưng bản chất, những lời chúc mừng của ông ấy chẳng khác nào kêu gọi những công dân của Đức hãy nắm tay nhau để cùng nhau tiến tới một năm 2023. Họ sẽ phải đối mặt với cái đói, cái rét do giá năng lượng tăng cao từ chính những kế hoạch ngu ngốc mà những người đang ngồi đây chúc mừng bọn họ một năm mới an khang thịnh vượng, không quên kèm lời kêu gọi tiết kiệm năng lượng hơn. Thủ tướng Đức Olaf Scholz nhấn mạnh rằng một năm mới khó khăn sắp kết thúc vào tối hôm nay. Bất chấp việc những người Nga đang tiến hành một cuộc chiến tranh xâm lược của chủ nghĩa đế quốc ở giữa lòng châu Âu. Tuy nhiên, câu chuyện của năm 2022 không chỉ là chiến tranh, đau khổ và lo lắng. Đó còn là về sự gắn kết và sức mạnh. À vâng, đó cũng là về sự tự tin. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã không thể chiến thắng Ukraine chỉ trong vài ngày như cái cách ông ấy đã lên kế hoạch, nó hoàn toàn ngược lại. Đồng thời, ông ấy cũng đánh giá thấp sự sẵn sàng tự vệ của Ukraine. Thứ hai, EU và NATO không chia rẽ mà đoàn kết hơn từ lâu. Và thứ ba, chúng tôi ở Đức đã không nhượng bộ Nga khi tắt các vòi khí đốt của chúng tôi vào mùa hè, bởi vì chúng tôi không cho phép mình bị tống tiền bởi thứ vũ khí là năng lượng mà Tổng thống Putin muốn dùng để tấn công châu Âu. Chính bước ngoặt này cũng đã và đang đặt chúng ta và đất nước của chúng ta vào một thử thách. Chúng ta thông cảm với những người Ukraine, những người ngay cả trong những ngày hôm nay không được nghỉ ngơi trước mưa bom bão đạn hay tên lửa của những người Nga. Ở Đức cũng vậy, hậu quả của chiến tranh chúng ta có thể cảm nhận được thấy rõ trong cuộc sống hàng ngày, khi mua sắm, trong siêu thị, tại các trạm xăng hoặc khi chúng ta thanh toán hóa đơn tiền điện, tiền ga. Nhưng Đức là một quốc gia có lòng trắc ẩn và sự giúp đỡ tràn ngập. Trong đó, mọi người sẽ đứng lên để bảo vệ những người khác. Đây cũng sẽ là hình ảnh của nước Đức vào đầu năm mới năm 2023, một quốc gia mạnh mẽ, một đất nước đang giải quyết các khó khăn về năng lượng với một tốc độ cao để hướng tới một tương lai tốt đẹp và an toàn hơn cho tất cả chúng ta. Sau đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz lại tiếp tục kêu gọi những công dân của Đức tiết kiệm năng lượng. Vâng, mở đầu ông ấy kêu gọi tiết kiệm, cuối bài ông ấy cũng kêu gọi tiết kiệm, kèm theo những lời trấn an công dân mình rằng các bể chứa khí đốt ngầm ở Đức đã được đổ đầy, bởi vì chúng ta đã cùng nhau tiết kiệm năng lượng trong vài tháng qua. Điều đó sẽ vẫn quan trọng trong những tháng tới và tôi muốn bày tỏ lời cảm ơn chân thành của tôi cho ngày hôm nay tới tất cả các bạn. Từ đầu bài phát biểu của Thủ tướng Đức Olaf Scholz đến giờ, các bạn cũng có thể dễ dàng nhận thấy đó là văn hóa đổi lỗi. Không hề có một câu nói nào để nhận lỗi và sau đó xin lỗi những người dân về những chính sách sai lầm của bọn họ trong kế hoạch bài trừ nguồn năng lượng đến từ những người Nga. Ngay tại đến thời điểm này, ông ấy vẫn nói rằng Tổng thống Putin sử dụng năng lượng như một thứ vũ khí tấn công châu Âu, nhưng rõ ràng là chỉ cách đây có một vài ngày trước, Tổng thống Putin đã nói rất rõ ràng với toàn thể châu Âu rằng nếu bọn họ muốn, bọn họ chỉ cần mở van, nguồn khí đốt sẽ tiếp tục chảy qua châu Âu. Vậy ai mới đang sử dụng năng lượng như một thứ vũ khí để mà ép buộc chính những công dân của quốc gia bọn họ phải chung tay cùng với chính phủ chống Nga? Chỉ có như vậy mọi chính sách sai lầm của bọn họ trong quá khứ mới được giải quyết. Putin chính là một chiếc phao cứu sinh cho năm 2022 để đổi lỗi toàn tập cho sự thất bại thảm hại của giới tinh hoa châu Âu. Cùng chung tay chống Nga, ra một loạt các lệnh trừng phạt. Nga chưa khổ thì châu Âu đã vòng, giờ đây lại phải quay ra đổi hết mọi trách nhiệm cho Tổng thống Putin như một cứu cánh cho chiếc ghế của chính bản thân mình.
Không phải tự nhiên mà trong lời chúc năm mới 2023, Thủ tướng Đức Olaf Scholz phải liên tục trấn an những công dân của mình. Bởi vì trong một cuộc khảo sát vào vài ngày hôm trước thì phần lớn những công dân của Đức hiện đang rất lo lắng về tình hình trong nước ở năm 2023. Chỉ có 35% số người Đức được hỏi khẳng định rằng họ sẽ đối mặt với một năm tới với sự tự tin và lạc quan cao độ. Trong khi vào năm trước con số này là 70% số những công dân của Đức tự tin vào một năm mới tốt đẹp hơn. Trong bối cảnh có quá nhiều những lời kêu gọi tiết kiệm năng lượng diễn ra ở Đức thì những nhà khảo sát giải thích như sau. Những công dân của Đức không cần bất kỳ một lời cảnh báo nào từ cấp trên về việc họ nên tiết kiệm năng lượng ở đâu và như thế nào, họ sẽ tự làm điều đó. Thay vì chính phủ liên tục kêu gọi tiết kiệm năng lượng thì họ nên đưa ra những giải pháp thiết thực hơn là việc đổ lỗi cho những người khác. Những nhận định tới từ các chuyên gia khảo sát này cũng hoàn toàn tương thích với những lời bình luận của các công dân Đức sau khi nghe bài diễn văn chúc mừng năm mới của Thủ tướng Olaf Scholz. Một tài khoản tên là Shadow vào bình luận, năm 2022 sẽ là một năm đi vào lịch sử khi mà chính trị hoàn toàn tách rời ra khỏi thực tế. Tuy nhiên, với tư cách là một doanh nhân, tôi sẽ cố gắng không để nước Đức bị chìm sau 30 năm nữa. Tuy nhiên, đối với giới lãnh đạo hiện tại ở Berlin, tất cả những gì tôi có thể làm là phớt lờ bọn họ. Chúc mừng năm mới. Một tài khoản tên là Sigman vào bình luận, ghê tởm, tức giận, xấu hổ, bất lực. Đó là những gì tôi cảm thấy trong cảnh tượng sáo rỗng ngày hôm nay. Một tài khoản tên là Bettina vào bình luận, chúng ta phải tiết kiệm năng lượng, trong khi chính cái chính phủ này đang làm trầm trọng thêm các vấn đề năng lượng. Người đàn ông này rõ ràng là bị rối loạn tri giác. Một tài khoản tên là Brigitta vào bình luận, ôi trời, ông Scholz, ông và đám chính phủ lao cá của ông tắt tất cả các nguồn năng lượng đang hoạt động với giá rẻ, đồng thời yêu cầu tất cả chúng tôi tiết kiệm năng lượng nhiều hơn những gì mà chúng tôi đang làm với một mức giá khủng khiếp như thế này. Tại sao bọn họ không bắt đầu tiết kiệm bằng cách loại bỏ đi bộ máy chính quyền đang quá khổ trong chính phủ của bọn họ? Hãy bắt đầu từ chính những người đó, hoặc đơn giản là những lời kêu gọi tiết kiệm năng lượng với những người tùy tùng đi theo ông ta. Điều này sẽ giúp cho chúng ta tiết kiệm rất nhiều đau khổ và tiền bạc. Vâng, chúng ta có thể hiểu được phần nào cảm xúc của những công dân Đức vào lúc này. Bọn họ đang phải trả giá cho sự sai lầm của chính phủ, trong khi chính cái chính phủ này không hề nhận thấy sai lầm của mình mà vẫn tiếp tục đi theo sai lầm đó ngày một tích cực hơn. Ngay lúc này thì trên tờ Smile của Vương quốc Anh đã có một bài viết mỉa mai với tiêu đề như sau: đập tan những ảo tưởng về nước Đức, xếp hạng của Thủ tướng Olaf Scholz đạt mức thấp kỷ lục. Tác giả của bài báo nhấn mạnh rằng các sự kiện trong năm 2022 đã phơi bày sự kém năng lực của giới lãnh đạo quốc gia này và quyền lực trong tay bọn họ đã hoàn toàn bị phá hủy. Vào cuối tháng 2, khi mà Nga phát động chiến dịch đặc biệt ở Ukraine, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã tuyên bố đầy hùng hồn rằng chúng ta đã đạt được một bước ngoặt lịch sử. Sau đó, ông ấy đã được khen ngợi rất nhiều vì một tuyên bố như vậy. Scholz cũng báo hiệu rằng Đức sẽ thay đổi thói quen, nước Đức sẽ không còn dựa vào khí đốt của những người Nga nữa, sẽ không còn ngây thơ tin rằng hòa bình ở châu Âu sẽ tồn tại mãi mãi. Đã đến lúc thực sự nhìn vào mọi thứ, nước Đức cần xây dựng tiềm năng năng lượng cũng như bắt đầu đầu tư vào quân đội cho chính bản thân mình. Đã 10 tháng trôi qua, lòng can đảm và sự quyết tâm thể hiện trong bài phát biểu của Olaf Scholz hầu như đã bốc hơi không còn. Suốt một mùa hè, giới quan sát đã tự hỏi chính xác xem nước Đức đang làm gì để thực hiện những lời hứa của Scholz, ví dụ như làm thế nào để tăng khả năng phòng thủ của nước Đức hay thể hiện những nỗ lực hơn trong vai trò viện trợ cho Ukraine. Ông ấy phát biểu rất hay, nhưng tính tới thời điểm hiện tại sắp bước sang năm mới thì những lời phát biểu của ông ấy vẫn chỉ tồn tại ở dạng nói mà chưa có bất kỳ một hành động cụ thể nào. Tất nhiên, nước Đức rơi vào tình cảnh hiện nay không chỉ là do lỗi của chính phủ liên minh Scholz. Rốt cuộc, chính cựu Thủ tướng Angela Merkel, người đã ra lệnh đóng cửa các nhà máy điện hạt nhân của Đức vào năm 2011, chỉ làm tăng thêm sự phụ thuộc của quốc gia này vào nguồn khí đốt của những người Nga. Nước Đức của ngày hôm nay thực sự đã rơi vào một cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Quốc gia này từ lâu đã là một quốc gia xuất khẩu ròng, nhưng vào tháng 5, nước này đã phải đối mặt với một cán cân thương mại âm lần đầu tiên sau hơn 30 năm. Tháng 11, lạm phát của Đức cao kỷ lục là 10%, tăng trưởng GDP năm 2022 chỉ ở mức 1,6%, và năm tới có thể nó sẽ còn tồi tệ hơn nữa. Theo dự báo, nền kinh tế của quốc gia này sẽ giảm 0,6%, và đây sẽ là mức tăng trưởng tồi tệ nhất trong khu vực đồng tiền chung châu Âu. Chính phủ hiện tại không làm gì tốt cho bản thân hoặc cho nước Đức. Họ không hề bắt tay xây dựng một con đường mới. Ngược lại, chính quyền của Scholz đang làm giống hệt như những người tiền nhiệm. Bọn họ tiếp tục tạo ra những dáng hình xinh đẹp, nói về việc biến đổi khí hậu, trong khi chính bản thân của bọn họ lại tiếp tục công việc khởi động các nhà máy nhiệt điện than, gây ô nhiễm môi trường hơn rất nhiều. Chính phủ của quốc gia này cũng thất bại trong việc giảm sự phụ thuộc của Đức vào Trung Quốc. Vào tháng 9, Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng cũng là Phó Thủ tướng của Đức Robert Habeck đã khoe khoang rằng Đức sẽ có lập trường hiếu chiến hơn đối với Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Ông tuyên bố rất hùng hồn rằng thời gian mà nước Đức ngây thơ về Trung Quốc đã qua rồi. Mặc dù rõ ràng là Đức phụ thuộc kinh tế vào Trung Quốc nhiều hơn hẳn là vào Nga.
Do đó chẳng có gì ngạc nhiên khi mà chỉ vài tuần sau đó Robert Habeck, rồi vài tháng sau đó Olaf Scholz đã phải bay tới Bắc Kinh để trở thành nhà lãnh đạo phương Tây đầu tiên tới thăm Trung Quốc ngay sau khi Đảng Cộng sản thông qua việc Chủ tịch Tập Cận Bình tiếp tục là nhà lãnh đạo tối cao của quốc gia bọn họ. Hoặc lấy Qatar tại World Cup, Bộ trưởng Nội vụ của Đức là Nancy Faeser đã đeo chiếc băng tay cầu vồng để phản đối luật đàn áp người đồng tính ở Qatar. Nhưng cũng trong khoảng thời gian đó, chính phủ của Đức đã ký kết hợp đồng với Qatar về việc cung cấp khí đốt tự nhiên hóa lỏng trong thời hạn 15 năm. Đạo đức giả chính là ở đây, quá rõ ràng. Đức vô địch World Cup về bộ môn tiêu chuẩn kép. Do đó, không có gì đáng ngạc nhiên khi mà vào cuối năm này, tỷ lệ ủng hộ Scholz và chính phủ của ông ấy đã đạt mức thấp kỷ lục. Theo một cuộc thăm dò vào tháng 12 thì 63% số người được hỏi không hài lòng với công việc của chính phủ. Các cuộc thăm dò khác cũng cho thấy nếu cuộc bầu cử được tổ chức vào hôm nay thì chính phủ này chắc chắn sẽ không còn tồn tại nữa. Khi bọn họ không thể giải quyết được các vấn đề của mình gây ra thì chính cái liên minh đang nắm quyền tại nước Đức này tích cực thêu dệt những mối đe dọa từ bên trong bởi những kẻ khủng bố cánh hữu và những người theo chủ nghĩa dân túy. Bọn họ vẽ ra một viễn cảnh về một cuộc đảo chính lật đổ chính phủ. Cuộc vây bắt với một mối đe dọa cực hữu mơ hồ này có lẽ là điều duy nhất mà cái liên minh này thể hiện rõ được sự quyết tâm. Hành động này xảy ra vào đầu tháng 12 khi mà Bộ trưởng Tư pháp Marco Buschmann đã phát động một cuộc săn lùng các nhóm khủng bố cực hữu trên toàn quốc. 23 người đã bị bắt và hiện tại họ bị buộc tội chuẩn bị tấn công có vũ trang vào tòa nhà Quốc hội. Trong số những người bị bắt có một cựu nghị sĩ thuộc Đảng Dân túy cánh hữu có tên là AfD. Đây là một đảng phái mà hiện nay đang kêu gọi được nhiều sự ủng hộ của các công dân Đức nhất. Đảng phái này thậm chí còn kêu gọi những cuộc biểu tình lên tới hàng chục nghìn các công dân của Đức diễu hành để phản đối chính sách bài nguồn năng lượng giá rẻ từ những người Nga gây ra tình trạng phi công nghiệp hóa ở Đức. Bọn họ kêu gọi liên minh chính quyền của Thủ tướng Olaf Scholz phải nhận trách nhiệm và từ chức. Chính vì những điều này, có vẻ như một cuộc vây bắt bỗng lòi ra một cựu thành viên thuộc đảng AfD dường như là một hành động có chủ đích. Bởi vì sau cuộc vây bắt này, một số chính trị gia cao cấp của chính phủ bắt đầu yêu cầu cấm hoàn toàn các hoạt động của đảng AfD. Một loạt những hành động này nó diễn ra vào đúng thời điểm đảng AfD đang lên như diều gặp gió, thắng lớn tại các cuộc thăm dò cũng như nhận được sự ủng hộ của người dân. Đây rõ ràng là một sự triệt hạ đảng phái hơn là một cuộc đảo chính bởi vì nó chỉ diễn ra vỏn vẹn có 23 người. Có thể tổng kết rằng các sự kiện trong năm 2022 đã bộc lộ rõ sự yếu kém cả về năng lực lẫn chính trị của giới tinh hoa châu Âu. Rõ ràng, nếu không có bất kỳ một sự thay đổi nào trong năm 2023 thì sự thịnh vượng về cả kinh tế lẫn chính trị của Đức cũng như châu Âu sẽ sụp đổ hoàn toàn trong năm tới. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì chúc tất cả các bạn một năm mới 2023 an lành và thịnh vượng bên gia đình và người thân.